Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với căn bếp của Suki. Hôm nay mình sẽ làm món bánh bao mà có lớp da căng bóng, mềm mịn như da em bé. Mình bắt gặp món bánh bao này từ blog và video của Trung Quốc và tất nhiên nhìn là mê ngay, nhưng để làm thành công thì không phải dễ. Sau 3 ngày tháng lặn lội khắp các bài viết trên mạng và lân la các hội nhóm thì mình rất vui là cuối cùng đã chinh phục được món bánh này. Bánh còn cực kỳ mềm xốp. Công thức vỏ bánh này các bạn có thể làm bánh bao chay hoặc có nhân đều rất là ngon. Chỉ cần làm cẩn thận từng bước như mình thì các bạn chắc chắn sẽ làm ra được những chiếc bánh bao mặt mịn màng và căn bóng nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Nguyên liệu để làm ta cần đầu tiên là 260g bột mì, mình trộn với 40g bột năng. Mình có 170ml sữa lạnh, tức là sữa để trong tủ lạnh ra. Dùng sữa lạnh sẽ hạn chế hoạt động của men trong lúc mình thao tác với bột, sẽ giúp bánh được mịn sau này nhé. Các bạn có thể dùng sữa nguyên kem hoặc thay khoảng 20ml sữa bằng kem tươi, bánh sẽ rất là thơm ngon. Sau đó mình có 1/2 thìa cà phê men nở. Mình dùng loại men khô, có thể trộn vào bánh ngay, không cần kích hoạt nhé. 40g đường và 8ml dầu ăn hoặc 1 thìa rưỡi cà phê. Đầu tiên ta sẽ dây bột vào bát. Giờ mình nói một chút về bột. Bột là thành phần quan trọng nhất để có bánh trắng nhé. Bột có độ trắng càng cao thì bánh bạn ra sẽ càng trắng. Có nhiều bí quyết như cho giấm vào nồi hấp hay cho chanh vào bánh, mình thấy cũng chỉ là hỗ trợ chút thôi. Còn lại quan trọng nhất vẫn là bột của bạn. Bột của mình mua siêu thị bên này cũng không thực sự trắng lắm đâu. Một điểm quan trọng nữa là các bạn chú ý đến hàm lượng protein ở bột. Mình dùng loại bột 10% protein. Lượng protein này là phù hợp nhất cho làm bánh bao. Hàm lượng protein quá nhiều sẽ làm cho bánh bị dai giống bánh mì, còn nếu quá ít thì sẽ khó hình thành các sợi gluten, làm bánh có độ dai và căng mượt. Một số loại bột ở Việt Nam mà mọi người có thể dùng như bột hoa ngọc lan hay bột chìa khóa xanh khá là trắng và có thành phần protein phù hợp, dao động trong khoảng từ 10 đến 11%. Các bạn có thể dùng loại bột trộn sẵn cũng đạt đủ các tiêu chí nhé. Bột trộn sẵn thì các bạn sẽ dùng 300g, trong bột đã có thành phần bột năng rồi và thường nó có cho cả bột nở nữa. Sau đó là đến men nở. Công thức này chỉ dùng men nở, không dùng bột nở nhé. Vì mình sẽ không kích hoạt men trước nên các bạn phải đảm bảo men các bạn dùng là mới và còn hoạt động. Các bạn có thể thử men bằng cách rắc một chút men vào bát nước nhỏ với chút đường. Sau khoảng 20 đến 30 phút, men nở như gạch cua là men còn hoạt động. Sau đó mình cho đường. Rồi đến sữa lạnh. Cuối cùng là dầu ăn. Mình sẽ dùng thìa trộn đều hết lên cho bột tương đối quyện lại. Sau đó bạn có thể nhào trong bát hoặc đổ ra bàn để nhào. Mục đích nhào lúc này là làm cho bột kết dính thành một khối thôi nhé. Sau khi đã nhào tương đối thành một khối rồi thì mọi người đậy lại và để bột nghỉ trong 5 phút. Việc nghỉ này sẽ giúp bột bắt đầu hình thành gluten, ta sẽ dễ nhào hơn nhé. Bột sau khi nghỉ thì mình sẽ bắt đầu nhào. Các bạn nhào như kiểu giặt đồ như thế này. Khi bột viên lại thì ta lại đổi hướng nhào tiếp. Bột này sẽ mềm, hơi ẩm và đàn hồi, thế nên dễ nhào và không dính tay nhé. Lượng sữa mình cho lúc nãy là cảm thấy phù hợp với độ hút ẩm của bột của mình. Các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với bột mà các bạn dùng. Nếu cẩn thận, các bạn có thể cho trước khoảng 155ml sữa thôi. Còn một thìa canh sữa mình sẽ cho vào từ từ. Nếu các bạn có máy trộn bột để bàn
hay máy làm bánh mì thì sẽ đỡ mất công nhào hơn. Que xoắn của máy trộn bột cầm tay thì mình không dùng vì mình có cảm giác nó làm đứt các sợi gluten trong bột, nhào mà bột không được mịn cho lắm. Mình nhào tay rất mất thời gian, mình không thực sự rất khỏe đâu nên đã mất đến 25 đến 30 phút để nhào. Các bạn cũng có thể làm nửa công thức với 150g bột, nhào sẽ dễ dàng hơn. Mình sẽ nhào đến khi bột thật mịn nhé. Khi ta kéo viên bột thế này thì mặt bột không bị nứt, rách là được. Mình không cần nhào đến độ dai mà kéo màng nhìn xuyên qua như bánh mì, nhưng vẫn phải nhào đủ thì bánh mới mịn được ạ. Bột sau khi nhào thì mình sẽ tạo hình luôn. Mình sẽ chuẩn bị sẵn túi ni lông như thế này để giữ bột không bị khô. Mình không cần bột áo nhé. Chia khoảng 45g một viên bột sẽ được khoảng 11 viên, chia 50g một viên bột sẽ được 10 viên. Bột sau khi chia mình đút vào túi luôn. Sẽ thao tác 5 cái một. Phần bột chưa dùng đến các bạn giữ trong ngăn mát tủ lạnh để bột không bị nở nhiều bọt khí trước lúc mình tạo hình và ủ, sẽ làm bánh không được mịn nhé. Các miếng giấy nến cắt sẵn để lót bánh. Và một chút sữa để tạo hình bánh. Để tạo hình bột, trước hết mình sẽ vê bột thành viên dài. Các bạn dùng trọng lượng cơ thể nén và vê bột để bọt khí bị ép hết ra ngoài. Sau đó ta gập lại và lặp lại các bước này 3 lần. Bước này rất quan trọng để có thành phẩm mịn, căng bóng. Bỏ qua bước này thì bánh rất dễ bị bọt khí to về bề mặt không mịn nhé. Sau khi mình vê xong thì thấy bột mịn hơn ban đầu rất là nhiều. Ở bước cuối mình sẽ ấn dẹt, cũng dùng sức để ép bột xuống cho mịn mặt bánh. Các bạn không gập đôi nguyên miếng bột làm rách bột nhé. Chỉ cần hơi đưa nhẹ từ từ vào như thế này là được. Để vê bột thành viên tròn, mình cho một xíu sữa lên mặt bàn, rồi vê viên bột lên trên. Đáy bột sẽ khép lại. Mình xoay cho miếng bột cao lên một chút, bánh nở ra sẽ được tròn và không bị bẹt. Thế là được rồi, mình làm tương tự với số bột còn lại nhé. Sau khi tạo hình xong mình mới bắt đầu ủ bột. Mình xếp bánh vào xưởng hấp và ủ trong 1 tiếng đồng hồ cho bánh nở gấp đôi nhé. Các bạn nhớ để khoảng cách đủ để cho bánh còn nở nữa. Để canh thì các bạn có thể ép một miếng bột vào cốc và như vậy sẽ để quan sát độ nở của miếng bột. Ở điều kiện thời tiết nóng thì mình chỉ để xửng lại và ủ vậy thôi. Nếu thời tiết lạnh thì bạn có thể đun một chút nước cho ấm ấm tay nhé, rồi ủ bánh trong đó. Bột nở từ từ sẽ tốt hơn bột nở ủ quá nhanh. Bánh sau khi ủ thì mình sẽ đem hấp. Mình hấp ở lửa nhỏ trong 12 đến 15 phút. Nước sôi nhẹ nhưng vẫn có hơi rất nóng bốc lên. Mình dùng sừng tre thì không sợ bị đọng nước trên nắp. Nếu các bạn dùng nồi hấp thì nên dùng khăn quấn nắp lại để nước không bị nhỏ xuống bánh lúc hấp nhé. Bánh sau khi hấp đã nở to và căng bóng rồi đây, rất chi là mềm xốp. Và đây là mẻ bánh thứ hai của mình.
bánh bao này các bạn có thể bảo quản trong ngăn đá trong khoảng 2 ngày như bánh bao ngoài siêu thị. Khi ăn thì hấp lại nhé. Bánh của mình sau khi hấp lại đây, bánh vẫn giữ được bề mặt căng bóng và rất là mềm xốp nhé. Để làm nhân với công thức này thì mình sẽ chuẩn bị sẵn nhân bánh gồm thịt, miến, mộc nhĩ, nấm hương. Bánh mình làm khá là nhỏ để vừa với sự hấp của mình nên mình sẽ không cho trứng. Nếu làm bánh to hơn các bạn nên dùng nhân chín để bánh chín nhanh hơn và không bị hồng bên trong nhé. Mình sẽ lặp lại các bước tạo hình lúc trước. Có thể bắt hình hoa hoặc lại vê tròn. Vê tròn bánh thì mình sẽ nhìn thấy được độ mịn căng của bánh hơn. Sau khi tạo hình xong mình cũng đem ủ rồi hấp bánh ở lửa nhỏ và tăng thời gian hấp lên 5 phút. Đây là mẻ bánh mình làm với nhân thịt. Bánh rất là thơm ngon nhé. Vậy là mình đã chia sẻ tất cả các kinh nghiệm đúc kết được. Nếu các bạn thích cách làm này thì hãy like, và nếu có thắc mắc gì thì bình luận bên dưới, mình sẽ giải đáp tất cả nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.